Tập thực tế luôn là một môn học đáng mong đợi đối với mọi sinh viên. Nó không còn là những bài học trong sách vở, trên giảng đường với thầy cô, mà là những chuyến đi, những trải nghiệm từ thực tế để có cơ hội tiếp xúc, học hỏi thêm những kiến thức mới mẻ và bổ ích. Những chuyến đi thực tế thú vị cũng là một trong những truyền thống của khoa mình, khoa Quốc tế học, Trường Đại học Khoa học Xã hội và Nhân văn, Đại học Quốc gia Hà Nội. Khác với các anh chị khóa trên, thường lựa chọn tour thực tế truyền thống là đi miền Trung. Những khóa sau này thường có xu hướng hướng ngoại nhiều hơn. Điển hình như K60 chúng mình với hành trình 5 ngày 4 đêm tại đất nước Thái Lan xinh đẹp. Đối với mình cũng như với nhiều bạn khác trong lớp, chuyến đi thực tế Thái Lan này có thể gọi là chuyến đi của những lần đầu tiên. Lần đầu tiên đi du lịch dài ngày, lần đầu tiên được đi máy bay, lần đầu tiên ra nước ngoài và còn rất nhiều những thứ khác đều là lần đầu tiên. Chính vì thế, chuyến đi này có lẽ sẽ mãi là kỷ niệm đáng nhớ và khó quên trong đời. Cho dù sau này mình sẽ có thêm nhiều chuyến đi khác, có thể điểm dừng chân cũng là Thái Lan, nhưng những cảm xúc và trải nghiệm khi lần đầu đến đất nước này cùng với lớp sẽ chẳng bao giờ có lại được lần thứ hai. Có câu nói, đi đâu không quan trọng là đi cùng với ai. Đúng thật là như vậy. Đi du lịch một mình sẽ có cảm nhận riêng, đi du lịch cùng gia đình cũng sẽ có cảm xúc khác, và đi du lịch cùng thầy cô, bạn bè thì cảm nhận lại càng khác biệt hơn. Chả thế mà ngay khi máy bay vừa hạ cánh, đặt chân trên lãnh thổ Việt Nam, các bạn đã than rằng, ôi nhớ Thái Lan thế, sao nhanh vậy, chưa chơi mà đã phải về rồi. Muốn quay lại Thái Lan cơ. Vậy Thái Lan có gì đáng nhớ đến thế? Hãy cùng theo chân mình trong suốt chuyến hành trình dài 5 ngày 4 đêm tại xứ sở Chùa Vàng nhé! Trước khi đi đâu xa, người ta thường sẽ có tâm lý hồi hộp và háo hức. Tâm trạng háo hức ấy khiến mình không ngủ được, nửa mong chờ, nửa lại hơi lo lắng, không biết đi ra nước ngoài có gì khác với Việt Nam hay không, lần đầu tiên đi máy bay có bị say không. Dù thức khuya nhưng khi đến tập trung ở cổng trường thì không có bất kỳ ai tỏ ra mệt mỏi cả. Dường như sự mong chờ và háo hức về chuyến đi sắp tới đã đẩy lui cả cơn buồn ngủ. Sau khi điểm danh đầy đủ, đúng 6 giờ ngày 2 tháng 5 năm 2018, xe lăn bánh đưa cả đoàn ra sân bay quốc tế Nội Bài, bắt đầu chuyến hành trình dài 5 ngày 4 đêm nơi đất Thái. Vì là lần đầu được đi máy bay nên mình rất thích thú. Sau khi làm thủ tục check-in xong, tranh thủ lúc ngồi đợi lên máy bay, chúng mình đã tích cực chụp hình sống ảo để khoe lên mạng xã hội. Vì giờ bay bị lùi lại khá muộn nên phải đến gần 11 giờ máy bay mới chính thức cất cánh trong tiếng reo hò của cả lớp. Sau gần 2 tiếng trên máy bay, cả đoàn đã hạ cánh an toàn tại sân bay quốc tế Đôn Mueang, Thái Lan. Đến đây mới biết, thời gian đợi check-in ở sân bay Việt Nam vẫn chưa thấm vào đâu. Do đoàn du khách đến thăm Thái Lan rất đông, nên chỉ riêng việc check-in nhập cảnh đã mất tới gần 1 tiếng đồng hồ. Check-in xong, cả đoàn lên xe khách và khởi hành đến điểm dừng chân đầu tiên, Pattaya. Pattaya là một địa điểm nổi tiếng về ăn chơi của Thái Lan. Thành phố này còn được gọi bằng những cái tên cực kỳ đặc biệt như thành phố biển, thành phố đêm không ngủ hay là thành phố ma quỷ. Trong ấn tượng của mình, Pattaya kỳ thực là một thành phố đẹp và dĩ nhiên là thành phố để ăn chơi, đúng nghĩa như tên gọi của nó. Tada! Đây chính là khách sạn mà chúng mình ở khi đến Pattaya, LK Paragon. View siêu đẹp siêu sang chảnh luôn nha. Sau khi làm thủ tục nhận phòng khách sạn, cả đoàn đi ăn tối. Đây là bữa ăn đầu tiên của chúng mình trên đất Thái nè. Ăn xong thì chúng mình tiếp tục lên đường đi xem Colosseum Show, hay còn gọi là show chuyển giới, đặc sản của Pattaya. Dù chị hướng dẫn viên đã nói trước là những vũ công ở đây cực kỳ đẹp, thế nhưng khi được chứng kiến tận mắt, chúng mình vẫn không khỏi ngỡ ngàng. Những cô gái với khuôn mặt xinh đẹp như hoa hậu và thân hình cực chuẩn, những chàng trai thì đẹp như tượng tạc, đứng tạo dáng và chụp hình với du khách ở bên ngoài sảnh. Khi show bắt đầu, một loạt những tiết mục công phu từ phần hậu cảnh đến âm thanh ánh sáng được biểu diễn nối tiếp nhau với đa dạng các nền văn hóa, thậm chí có cả Việt Nam, khiến cho khán giả vô cùng thích thú. Có thể nói đây chính là một trong những nét độc đáo của du lịch Thái Lan khi họ biết khai thác sự khác biệt của đất nước mình, đưa nó trở thành một nhân tố tiềm năng để phát triển du lịch. Kết thúc show, cả đoàn trở lại khách sạn nghỉ ngơi để chuẩn bị cho lịch trình của ngày hôm sau. 6 giờ sáng ngày 3 tháng 5 năm 2018, chúng mình thức dậy, ăn sáng tại khách sạn và chuẩn bị đồ để đi tham quan đảo san hô Coral Island. Trước khi ra đảo thì đoàn được ghé qua bãi nhảy dù. Đây là một trải nghiệm cực kỳ thú vị và đáng nhớ. Lần lượt từng người được chiếc cano kéo lên cao, ra xa, bay lượn một vòng trên biển rồi quay trở lại điểm xuất phát. Dù lúc về có bị nước bắn ướt hết, thì khi được hỏi cảm nhận, ai cũng trả lời rằng thích lắm.
Sau đó chúng mình được đi cano ra đảo để tham quan và tắm biển. Lần đầu đi cano đúng là khó quên. Có lẽ mọi người sẽ nghĩ đi cano êm lắm, chỉ lướt nước thôi mà. Nhưng đến khi thực sự trải nghiệm mới thấy hết sự thú vị của nó. Đi cano sóc, cực kỳ sóc, giống như đi trên đường nhựa mà gặp phải ổ gà vậy. Cả lũ ngồi trên cano cứ sóc nảy hết cả lên nhưng vẫn nhe răng ra cười thích thú. Sóng tung bọt trắng xóa, phía xa là bầu trời xanh và cao, gió biển thổi mát lạnh. Ai cũng chăm chú nhìn ra phía xa, tận hưởng khung cảnh thanh bình ấy. Sau khi đặt chân lên đảo, mọi người có thời gian để thư giãn, vui đùa và tắm biển thỏa thích. Đứa thì ngại nắng, chỉ ngồi trên bờ ngắm cảnh rồi đi xung quanh kiếm chút gì đó để ăn. Đứa thì mải mê tạo dáng rồi nhờ bạn chụp cho mấy tấm ảnh làm kỷ niệm. Cũng có những đứa thì nhanh chóng phi xuống biển, đùa nghịch với dòng nước trong xanh và mát lạnh. Kỳ thực mà nói, biển ở Pattaya không quá đẹp như biển ở Việt Nam, nhưng vẫn có những nét rất riêng khiến cho người ta lưu luyến. Biển xanh, cát trắng, trời cao và trong, mọi thứ thật hoàn hảo cho một ngày du lịch biển và cũng đủ để lưu lại một dấu ấn đẹp trong lòng những sinh viên như mình trong lần đầu đặt chân đến đây. Sau khi trở về đất liền, cả đoàn đi ăn trưa, nghỉ ngơi đến tầm 14 giờ chiều là lên đường tới trung tâm vàng bạc đá quý, vườn nho và chân bảo Phật Sơn. Trung tâm vàng bạc đá quý World Gems Collection là trung tâm chế tác vàng bạc đá quý và đồ trang sức lớn nhất Đông Nam Á. Nơi đây trưng bày rất nhiều đồ trang sức và đá quý được chế tác cực kỳ tinh xảo và lộng lẫy. Ngoài ra, khách đến tham quan còn được xem một video để biết loại đá quý nào phù hợp nếu như muốn mua cho mình hoặc mang về làm quà tặng người thân. Điểm dừng tiếp theo là vườn nho Silver Lake. Dù đã trải qua một hành trình khá dài, nhưng khi đặt chân đến đây, mọi mệt mỏi dường như tan biến hết. Hiện ra trước mắt là một khung cảnh cổ kính đậm chất châu Âu, từ vườn nho xanh mướt trải dài tít tắp đến từng kiến trúc nhà, từng bộ bàn ghế. Mỗi nơi đều được chăm chút tỉ mỉ và dù là ở bất kỳ góc nào cũng có thể cho ra được những bức ảnh đẹp. Không gian đẹp và an tĩnh khiến cho bất cứ du khách nào đến đây cũng phải dừng lại để ngắm nhìn, để cảm nhận sự nên thơ cổ kính này. Đây cũng là nơi mình thích nhất trong chuyến hành trình, nơi mà con người được hòa mình vào thiên nhiên, tận hưởng khung cảnh thanh bình, ngắm nhìn không gian rộng lớn, tươi mát và cũng là nơi có thể lưu lại những bộ ảnh đẹp như bên trời Tây. Điểm dừng cuối cùng trong hành trình hôm đó là chân bảo Phật Sơn, Khao Chi Chan, một trong những niềm tự hào của Thái Lan. Đây là một vách núi lớn, có hình tượng Phật Thích Ca đang ngồi thiền, được khắc nổi bằng vàng ròng 24 carat, cao 130m, rộng hơn 70m và được xây dựng năm 1996 nhân dịp vua Rama IX trị vì được 50 năm. Khung cảnh nơi đây rất yên tĩnh, thanh bình, chính vì thế thu hút rất nhiều khách thập phương tới tham quan. Khi trở về thì cả đoàn đi ăn tối tại một cửa hàng lẩu nướng và đây chính là bữa ăn tối ngày hôm ấy của chúng mình. Ăn tối xong là thời gian tự do nên mình và nhóm bạn rủ nhau đi lượn phố. Đã đến Pattaya thì không thể không đến phố đi bộ Walking Street hay còn gọi là phố đèn đỏ, thiên đường ăn chơi của Thái Lan. Đúng như người ta nói, Pattaya là thành phố sống về đêm, chỉ có đêm người ta mới hoạt động sôi nổi. Dù đã gần nửa đêm nhưng những con đường ở phố đi bộ vẫn cực kỳ nhộn nhịp và tấp nập người. Dọc khu phố là rất nhiều quán bar, club với ánh đèn xanh đỏ và nhạc sập sình. Có những ban nhạc rock hát live hay tới nỗi chúng mình không thể không dừng chân để xem cho hết. Ánh đèn LED sáng rực đủ màu, tiếng nhạc sôi động và các cô gái ăn mặc sexy nhảy hết mình trong các quán bar, thậm chí là đứng tràn cả xuống đường với những tấm biển mời gọi. Đây là nơi tập trung rất đông khách du lịch, đặc biệt là người Ấn Độ. Sự cuồng nhiệt ở đây khiến cho người ta quên hết cả thời gian, chỉ muốn đắm chìm vào tiếng nhạc và nhảy nhót tưng bừng. Walking Street cũng là một đặc sản của Pattaya. Bất cứ ai đến đây cũng nên ghé qua để thử cảm nhận cái sự ăn chơi tới bến của thành phố ma quỷ này.